Liệu Eren Yeager là một kẻ tàn bạo khát máu hay chỉ là một đứa trẻ đáng thương được số phận lựa chọn để hy sinh? Một thực tại trớ trêu khi một người khao khát tự do nhất lại bị gò bó trong chính cái số phận nghiệt ngã của mình, khiến chúng ta vừa kinh hãi trước những gì cậu làm nhưng cũng đau đớn đến tột cùng khi thấu hiểu cho sự bất lực của cậu. Chào mừng các bạn đã đến với series giải mã thế giới, nội tâm nhân vật. Đó chính là bi kịch tàn nhẫn nhất của Eren Yeager. Khi nhìn vào Eren ở giai đoạn cuối, người ta thấy một vị thần hủy diệt, kẻ lạnh lùng kích hoạt rung chấn để san phẳng thế giới ngoài kia. Thế nhưng, đời không như là mơ. Thứ sức mạnh tối thượng ấy không mang lại cho cậu sự tự do, mà trớ trêu thay, nó lại là một lời nguyền định mệnh. Eren có thể nhìn thấy trước toàn bộ tương lai, nhưng cậu hoàn toàn bất lực và không thể thay đổi nó. Cậu giống như một kiến trúc sư, buộc phải tự tay xây dựng nên nấm mồ cho chính mình. Số phận ép cậu phải đóng vai ác, vứt bỏ nhân tính để làm theo đúng những gì cậu đã thấy, bởi đó là lựa chọn duy nhất để bảo vệ hòn đảo quê hương. Ngay từ khi biết được kết cục không thể quay đầu, gã thiếu niên ấy chỉ biết bám víu vào một lời tuyên ngôn điên cuồng để bước tiếp. Nếu kẻ khác muốn cướp đi tự do của tao, tao sẽ cướp đi tự do của chúng. Nhưng đối với Eren, cái gọi là chiến đấu vì tự do ấy thực chất là tiếng thét bất lực của một vật tế thần bị xích chặt vào dòng chảy của thời gian. Đằng sau ánh mắt lạnh lùng, tàn nhẫn của kẻ diệt chủng là một tâm hồn tan vỡ, phải gánh chịu nỗi đau của việc biết trước cái chết của mẹ, của đồng đội mà không thể cứu vãn. Cậu chọn cách sống chung với sự tàn nhẫn, chấp nhận để cả thế giới nguyền rủa và tự tay đẩy mình vào chỗ chết, miễn là những người cậu yêu thương có được một tương lai bình an. Bởi vì Eren thừa hiểu rằng, trong một thế giới tàn khốc đã định sẵn kết cuộc này, cậu không có quyền lựa chọn một cái kết vẹn toàn. Cậu bám víu vào con đường đẫm máu đó như một tấm khiên cứu rỗi cuối cùng, chấp nhận sự cô độc tột cùng, miễn là thế giới của những người bạn của cậu được tiếp diễn. Câu chuyện của Eren Yeager là một tiếng thở dài đau đớn về cái giá của sự hy sinh định mệnh. Khi một người nhìn thấy trước tương lai, nhưng đành bất lực xuôi tay làm theo số phận để đổi lấy sự sống cho người khác, đó không phải là sự tàn bạo, đó là một bi kịch vĩ đại được viết bằng máu và nước mắt. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những câu chuyện tiếp theo nhé!